You only go there and check in, not worry. You buy ticket already or not yet? Not yet? So the ticket 700, but we sell for you only 670. Because 30,000. Tên là Phuket. Best. Too many here. Many extension. Hết đi cáp. Hết đi cáp không? Cho hết rồi. Buy here? Yeah. Okay. Tốc độ giới hạn hiện tại 50 km/h. Tiếp tục đi 700 m, sau đó sẽ phải vào chậm lần đầu. So you want to buy ticket? Let me quickly check in. From there. You buy there 700,000. And I sell for you only 670. Not worry.
Pasta.